Đến nay, Trương Hồng Thành đã chót vì tình. Tôi đã trọng sinh vào cơ thể anh ta và có được một chiếc phong bì cũ có thể xuyên không giữa hai thời đại, từ đó nghịch thiên cải mệnh. Chậu than trong phòng đã tắt lịm, nhưng Trương Hồng Thành vẫn không dám lơ là. Anh bò đến cửa sổ, bắt đầu hít thở thật sâu không khí trong lành. Cảnh tượng ngoài cửa sổ khiến anh vô cùng xa lạ. Phóng tầm mắt nhìn ra, đâu đâu cũng là những dãy nhà cấp 4 gạch đỏ thấp bé. Lối đi giữa các dãy nhà hiếm khi có mặt đường trải đá. Hầu như toàn là đất bùn. Trên tường bao quanh dán đầy các khẩu hiệu cách mạng. Thời gian là năm 1972, bản thân vốn chỉ chợp mắt một lát trước máy tính. Sau vừa mở mắt ra đã biến thành một người khác rồi. Trương Hồng Thành của năm 1972, con em công nhân bình thường của nhà máy cơ khí huyện Bảo Lăng. Năm nay 19 tuổi, đã tốt nghiệp cấp 3 được 1 năm, sống cùng mẹ kế và em gái cùng cha khác mẹ. Trên bàn, Trương Hồng Thành tìm thấy một bức thư chia tay. Có lẽ một ngày nào đó, em thực sự không thể chịu đựng nổi những ngày tháng ấy và nỗi nhớ dành cho anh. Em sẽ chọn cách kết thúc một cách dứt khoát. Chủ nhân cũ vì không chịu nổi việc bạn gái chia tay và sự kích động từ những lời lẽ trong thư nên đã dứt khoát tự chốt vì tình để giải thoát. Thật ngu ngốc, Trương Hồng Thành lại xem kỹ một lần nữa. Bức thư được gọi là thư chia tay này, cô bạn gái này trong bức thư chia tay tổng cộng 44 câu. Đã nhắc đến em trai mình tới 11 lần. Em trai cô ta năm nay cũng đã đến tuổi. Bị thông báo năm nay bắt buộc phải đi về nông thôn lao động. Đồ ngốc, bạn gái anh gần như đã nói thẳng ra là muốn anh nhường cơ hội được ở lại nhà máy của mình cho em trai cô ta đấy. Mở chiếc hộp sắt trên bàn ra. Bên trong có một chiếc phong bì cũ kỹ. Bốn phía của chiếc phong bì này in một vòng những đường kẻ màu đen, khiến người ta vô cùng ấn tượng. Trương Hồng Thành nhớ rất rõ. Vào ngày trước khi xuyên không, từ trong một cuốn sách anh mua được ở sạp sách cũ, đã rơi ra một chiếc phong bì cũ y hệt như cái trước mắt này. Chẳng lẽ việc mình xuyên không có liên quan đến chiếc phong bì cũ này? Trong chiếc phong bì cũ đựng 2 con tem màu đỏ, đều có mệnh giá 8 xu. Còn có cả đồ tốt như vậy sao? Khoan đã. Bây giờ là năm 1972, những con tem này ở hậu thế tuyệt đối là đồ sưu tầm quý giá, nhưng hiện giờ chẳng qua chỉ là mấy con tem bình thường nhất mà thôi. Trước khi xuyên không, Trương Hồng Thành cũng từng tìm hiểu đôi chút về việc sưu tầm tem. Tất cả là nhờ anh bạn cùng phòng Hồ Bành Tử của anh. Bản thân đột nhiên biến mất thế này. Không biết gã đó có báo cảnh sát không? Nhét một con tem trở lại phong bì. Trương Hồng Thành cầm con tem còn lại lên ngắm nghía một lát. Đột nhiên một cơn đói cồn cào ập đến. Anh theo bản năng đặt con tem vào ông dán tem. Đã đến 12 giờ chưa? Ký ức của nguyên chủ cho anh biết, nếu còn không mau tới nhà ăn, thì món canh rau giá rẻ sẽ không tới lượt anh đâu. Trương Hồng Thành đã mất tích 3 ngày, nhưng phía đồn cảnh sát vẫn chưa có bất kỳ tiến triển nào. Mối quan hệ xã hội của một đứa trẻ mồ côi rất đơn giản. Khó điều tra đến thế sao? Hồ Vũ đẩy cửa phòng Trương Hồng Thành ra. Mọi thứ vẫn y hệt như mấy ngày trước, vẫn chưa có ai về sao? Từ bao giờ mà trên bàn máy tính lại có thêm một chiếc phong bì cũ thế này? Trương Hồng Thành vội vàng đi suốt quãng đường, nhưng rốt cuộc vẫn đến muộn một chút. Hôm nay sao anh chậm chạp thế? Hôm nay nhà ăn có món canh rau nấu với tóp mỡ, giờ thì đã bán hết sạch rồi. Cô gái trước mắt này là em gái cùng cha khác mẹ của Trương Hồng Thành. Trương Ngọc Mẫn, mẹ kế Bùi Thục Tĩnh, làm y tá trưởng ở bệnh viện công nhân nhà máy cơ khí. Buổi trưa hàng ngày đều là lúc bệnh viện của nhà máy cơ khí bận rộn nhất, nên hai anh em từ trước đến nay toàn tự mình ra nhà ăn giải quyết. Tiền ăn trưa mỗi ngày đều do Trương Hồng Thành quản lý. Trên tấm bảng đen lớn ở nhà ăn có ghi giá món ăn hôm nay. Trương Hồng Thành chen vào xem vài cái. Nhìn cái gì mà nhìn, một món chay cũng đã mất 1 hào rồi. Có nhìn nữa chúng ta cũng chẳng ăn nổi đâu. Mau đi mua màn thầu đi. Một lạng cơm giá 2 xu, một phần rau giá 1 hào. Nếu trong rau có thêm trứng hoặc đậu phụ thì giá là 1 hào 2 xu một phần. Món có thịt là 2 hào. Món nhiều thịt thì 2 hào 5 xu một phần. Nếu trong tay mình có một tờ đại đoàn kết. Dĩ nhiên anh cũng chỉ dám nghĩ vậy thôi. Muốn có được một tờ đại đoàn kết chẳng dễ dàng gì. Bùi Thục Tĩnh, mỗi ngày tiền cơm trưa bà cho Trương Hồng Thành là 1 hào 6 xu và 6 lạng tem lương thực. Hai anh em tuy không hợp nhau, nhưng về chuyện ăn trưa thì ý kiến lại rất thống nhất. Mua 3 cái màn thầu và 1 phần canh rau, hết 8 xu và 6 lạng tem lương thực. Đây là bữa trưa thường ngày của họ. 8 xu còn giữ lại, hai anh em mỗi người chia nhau 4 xu. Đây cũng là nguồn tiền riêng của anh em nhà họ Trương. Trương Ngọc Mẫn dùng để mua vở và bút, còn anh thì đều tiêu hết lên người cô bạn gái xà Mỹ Hoa. Xuyên không tới đây mới nửa ngày, trong tay chỉ có 4 xu, thì làm được cái gì chứ? Màn thầu ở nhà ăn vị cũng rất bình thường. Thêm nữa trong canh rau cũng chẳng có chút dầu nào. Trương Hồng Thành mới ăn được nửa cái đã nuốt không trôi. Anh đứng dậy đi về phía cửa sổ nhà ăn lần nữa. Một lúc sau anh bưng một đĩa dưa muối nhỏ quay lại. Dưa muối tận 2 xu một phần đấy, anh đúng là chịu chi thật. Trương Hồng Thành đem nửa phần dưa muối nhét vào kẽ hở của cái màn thầu. Chỉ có em là lắm lời, có thêm vị mặn của dưa muối.
Màn thầu và canh rau ăn vào mới thấy có chút mùi vị. Nhưng Trương Hồng Thành nhận ra mình cùng lắm chỉ mới no được 3 phần. Hồ Bành Tử căng thẳng nhìn ông chủ cửa hàng đồ cổ. Chỉ sợ con tem mà ông chủ đang liên tục kiểm tra đột ngột biến mất. Cuối cùng ông chủ do dự một lát, rồi ra hiệu một con số với Hồ Bành Tử. Này bạn, mấy cái giá trên mạng đó không tin được đâu. Được rồi, tôi trả 88.000 tệ, được chưa? Cậu không nhìn xem tình trạng con tem này thế nào à? Ái cha, tôi đâu phải nhà sưu tầm. Tôi cũng phải kiếm lời nữa chứ. Mặc cả mãi một hồi, con tem màu đỏ này cuối cùng cũng giao dịch xong. Giá là 84.000 tệ. Ông chủ còn tặng cậu ấy một bộ tem kỷ niệm mới phát hành. Hồ Vũ cầm tiền, trước tiên đem trả hết tiền thuê nhà hai người còn nợ, sau đó đăng một bài viết treo thưởng tìm người lên mạng. Ai mà tìm được Trương Hồng Thành sẽ dâng tặng ngay 80.000 tệ. Cái gì mà muốn đưa bài đăng của mình lên đầu trang, còn phải tốn thêm 5.000 tệ nữa. Trừ đi phí sinh hoạt cần thiết thì vẫn còn thiếu hơn 500. Hồ Vũ cắn răng một cái, lấy ra một quyển sổ sưu tầm lớn. Xem ra chỉ đành đau lòng bán đi một ít đồ sưu tầm của mình. Đến 8 giờ tối, cuối cùng cậu ấy cũng chốt được một đơn hàng trị giá 500 tệ. Có người trả 500 tệ để thu mua từ chỗ Hồ Vũ 5 tờ đại đoàn kết phẩm tướng bình thường. Hồ Vũ tiện tay cầm chiếc phong bì cũ trên bàn, bỏ 5 tờ đại đoàn kết này vào, chuẩn bị đóng gói một chút rồi đợi shipper đến lấy. Hồ Bành Tử vốn mắc chứng cưỡng chế bỗng cảm thấy trên phong bì dường như còn thiếu cái gì đó. Tiện thể nhặt một con tem phiên bản kỷ niệm dán lên. Thế này mới hoàn mỹ chứ. Trời đất, có ma kìa. Bùi Thục Tĩnh sau khi tan làm về nhà, rất nhanh đã nấu xong cơm canh. Bữa tối có 2 món mặn và 1 món canh, chỉ có 3 miếng thịt. Bùi Thục Tĩnh gắp 2 miếng cho Trương Hồng Thành, miếng còn lại gắp cho Trương Ngọc Mẫn. Trương Ngọc Mẫn cười rồi cắn mất một nửa miếng thịt. Sau đó, nhanh chóng đút phần còn lại vào miệng mẹ mình. Hai mẹ con đều đang cười. Điều này khiến Trương Hồng Thành cảm thấy bản thân dường như có chút lạc lõng. Theo như ký ức, khoảng cách giữa nguyên chủ và mẹ kế rất lớn. Dẫu sao lúc mẹ kế về nhà, nguyên chủ đã gần 4 tuổi rồi. Lúc người cha còn sống, nguyên chủ vẫn còn rất nghe lời. Nhưng kể từ khi tin dữ từ cao nguyên truyền tới, nguyên chủ liền hoàn toàn biến thành một con người khác. Sau bữa cơm, Trương Hồng Thành đang chuẩn bị về phòng, nhưng anh lại bị mẹ kế âm thầm gọi lại. Dì có chuyện gì sao? Cô nghe mấy y tá ở bệnh viện mình nói cháu và Tiểu Xà đang đòi chia tay à? Cô nghe mấy y tá ở bệnh viện mình nói cháu và Tiểu Xà đang đòi chia tay à? Đồng nghiệp của mẹ kế sao lại biết chuyện này được nhỉ? Hơn nữa, Xà Mỹ Hòa sáng nay mới viết thỏa thuận chia tay. Bản thân anh còn chưa nói với ai bên ngoài. Vậy mà buổi chiều tin tức đã truyền đến. Bệnh viện công nhân của nhà máy cơ khí tình hình nhà họ Xà cháu cũng biết rồi đấy. Vì con bé và em trai nó phải xuống nông thôn nên đang cuống cuồng hết cả lên. Tính tình con gái đều như thế cả. Cứ lúc này lúc khác. Ngày mai cháu mời con bé đến tiệm cơm nhà nước ăn một bữa thật ngon đi. Đây là tiền lương cô vừa mới lĩnh. Cầm mấy tờ tiền mới này đi trả tiền trông cũng oai hơn. Trương Ngọc Mẫn thấy mẹ mình đưa cho Trương Hồng Thành hẳn 2 đồng. Bà bước vào gian phòng riêng của anh. Thực ra chuyện nhà họ Xà cũng dễ giải quyết thôi. Cha của cháu là liệt sĩ. Nhà máy từ lâu đã để dành cho cháu một suất công tác. Thế nên chỉ cần nhà họ đồng ý hôn sự của hai đứa, chẳng phải Tiểu Xà sẽ được ở lại sao? Ngày mai lúc đi ăn, cháu hãy tranh thủ hỏi kỹ Mỹ Hoa xem gia đình họ đối với hôn sự của hai đứa rốt cuộc là có tính toán như thế nào. Trương Hồng Thành ngoài miệng thì đồng ý với mẹ kế, nhưng trong lòng lại đang nghĩ ngày mai làm sao để biến bạn gái thành bạn gái cũ đây. Anh, chiếc phong bì cũ đó đâu rồi nhỉ? Trong ngăn kéo và dưới gầm bàn đều không thấy. Sau khi nhìn thấy những số cuối của 5 tờ đại đoàn kết này, anh càng thêm thắc mắc. 5 tờ đại đoàn kết này chẳng phải là con trai cưng của Hồ Bành Tử sao? Khách yêu nhận được hàng sưu tầm vui lòng đăng ảnh đánh giá 5 sao nha. Đa tạ, chữ xấu thế này. Đúng là chữ của Hồ Bành Tử rồi. Mình mới rời đi có nửa ngày. Sao cái tên này lại phá ra đến mức đem bán cả đồ sưu tầm của mình vậy? Tại sao chiếc phong bì cũ lại biến mất? Và tại sao nó lại mang theo 5 tờ đại đoàn kết mà Hồ Bành Tử định bán cho hiện lần nữa? Anh ta đem toàn bộ hành động ban ngày của mình hồi tưởng lại một lượt. Hay là thử xem sao? Anh nhét 4 tờ 5 hào vừa mới có được vào phong bì, lại viết thêm một mảnh giấy nhỏ nhét vào trong, rồi dán tem lên. Nhưng anh cứ nhìn chằm chằm vào phong bì đến tận 10 giờ tối. Phong bì vẫn không có bất kỳ thay đổi nào. Sáng sớm hôm sau, Trương Hồng Thành vừa ngủ dậy liền sờ xuống dưới gối. Quả nhiên lại biến mất rồi. Hồ Vũ cả đêm không ngủ. Nếu không phải chính mắt cậu ta thấy phong bì này biến mất, lại hiện ra trên bàn máy tính đúng 12 giờ đêm,
thì cậu ta đời nào tin được. Cái chuyện hoang đường là mảnh giấy được truyền về năm 1972. Ha ha ha, tờ Nam Hào in phẳng có hình M năm 1972. Lượng lưu hành chỉ có 10 vạn tờ. Giá sưu tầm hiện nay là 500 tệ một tờ. Đắt hơn nhiều so với 5 tờ đại đoàn kết mà mình đã đưa ra. He he he, đúng là... Lần này phát tài thật rồi. Tôi ở năm 1972 có một thằng con hiếu thảo. Con trai ngoan, lát nữa trà nồi sẽ gửi cho con ít đồ tốt. Trời còn chưa sáng, Hồ Bành Tử đã ra khỏi cửa, đến chợ đồ cũ. Một hơi lùng sục được mấy chục tờ đại đoàn kết và một đống phiếu thu trước năm 1972. Tiếc là dung lượng của phong bì cũ thực sự có hạn. Cuối cùng chỉ nhét được một phần vào. Tầm vẫn còn đây. Chẳng lẽ thực sự chỉ có thể truyền đồ bằng giấy thôi sao? Ngoài 20 tờ đại đoàn kết và 30 tờ phiếu lương thực 50 cân ra, tên Hồ Bành Tử này thế mà còn kiếm được 2 tờ phiếu vải dùng chung toàn tỉnh, tổng cộng 20 thước. Thậm chí còn có một tờ phiếu công nghiệp toàn tỉnh trị giá 100 tệ. Trách không được tên này to gan dám bắt mình gọi là cha. Lát nữa đi bưu điện mua một bản tem đỏ nguyên tấm. Đợi qua 12 giờ đêm nay để xem rốt cuộc ai mới là người phải gọi cha. Đã hơn 8 giờ rồi. Sao giờ này anh mới đi học? Nếu là bình thường Trương Ngọc Mẫn thèm vào mà quan tâm đến anh. Nhưng nghĩ đến chuyện hôm qua tên này, hiếm khi không nói chuyện kiểu mỉa mai với mẹ, con bé liền nhịn lại. Các thầy cô phải học vào buổi sáng. Mấy chuyện diễn kịch quá lố trong lớp ai mà chẳng biết. Mặc dù ở kiếp trước Trương Hồng Thành là một đứa trẻ mồ côi, nhưng bạn cùng phòng là Hồ Bành Tử lại có một cô em gái. Nên việc em gái nói chuyện kiểu mỉa mai, châm chọc với anh trai, anh đã chứng kiến quá nhiều rồi. Anh cảm thấy phản ứng của Trương Ngọc Mẫn rất bình thường. Hôm nay thế mà không cãi nhau với mình. Đúng là mặt trời mọc ở hướng Tây rồi. Ăn sáng xong, rửa sạch bát đũa, Trương Hồng Thành nhét hết tiền và phiếu vào túi, thong dong bước ra khỏi cửa. Chuyện về xà Mỹ Hoa khiến Trương Hồng Thành rất đau đầu. Mặc dù anh là người chủ động đề nghị chia tay, nhưng rõ ràng đó là chiêu lùi để tiến, là thủ đoạn của đối phương. Nhà họ Xà đang nhắm vào suất làm việc tại nhà máy của anh. Nếu nói bản thân đã nhìn thấu ý đồ của nhà họ Xà nên mới nản lòng thoái chí sao? Nhưng gia đình xà Mỹ Hoa vẫn chưa làm gì cả. Nếu dùng lý do này, xà Mỹ Hoa lại tung thêm vài tin nói xấu về nhân cách của mình, thì danh tiếng của anh cũng sẽ tiêu tùng. Trương Hồng Thành hiểu rất rõ, kẻ tung tin đồn chỉ tốn một cái, nhưng người đính chính thì chạy gãy cả chân, đang dạo bước trên đường. Này, Trương Hồng Thành. Trương Hồng Thành nhớ lại một chút. Hóa ra hai người này đều là bạn học cấp 3 của anh, Như Yến và Trần Bộ Lôi. Chào các bạn, mới tốt nghiệp có 1 năm mà. Cậu xem bạn Trương Hồng Thành của chúng ta thay đổi nhiều chưa kia. Cậu ấy vậy mà cũng biết cười với đồng chí. Mời đồng chí xà Mỹ Hoa ra đó Lôi à. Chẳng lẽ người ta gặp chuyện vui nên tinh thần sảng khoái sao? Tớ nghe nói, biên chế của bạn Trương sắp có kết quả rồi. Chúc mừng nhé. Ngữ khí của hai người khiến Trương Hồng Thành hơi khựng lại. Vậy là các bạn nhìn nhầm rồi. Thực ra tớ đang giàu dĩ về chuyện của đồng chí xà Mỹ Hoa đây. Các cậu thì có gì mà phải giàu dĩ. Vài ngày nữa cậu vào làm chính thức ở nhà máy. Cô ấy chỉ cần đi đăng ký kết hôn với cậu là xong mà. Người nhà công nhân thì đương nhiên không phải đi hạ phóng rồi. Trần Bộ Lôi vốn dĩ cũng đã trướng mắt xà Mỹ Hoa từ lâu rồi, nhưng chuyện người ta kết hôn hay không mà lại có thể đem ra bàn tán trước bàn dân thiên hạ sao? Chúng ta dù sao cũng là phụ nữ mà, vốn không hợp với xà Mỹ Hoa. Sự xuất hiện của Trần Bộ Lôi quả thực rất đúng lúc. Trương Hồng Thành bỗng nhiên đối với bữa trưa đó đã có một vài suy nghĩ khác. Thôi không nói chuyện đó nữa. Dạo này các cậu thế nào rồi? Có cơ hội được ở lại không? Hassad, hôm kia người của văn phòng nông trường lại đến nhà tớ vận động. Tớ em là không trốn thoát được rồi. Muộn nhất là tháng 7. Tớ em là khó mà tránh khỏi. Tháng 7 là đi rồi sao? Nhanh vậy ư? Tháng 7 đi vẫn còn là muộn đấy. Quách Đào lớp mình cậu còn nhớ chứ? Ngày mai cậu ấy sẽ lên tàu đi Biên Lạp rồi. Mã Hồng Anh và Sử Tiến Tiến ngày kia cũng phải đi. Sử Tiến Tiến? Cậu ấy đi Bản Nạp. Tớ chắc là đi Lôi Châu. Có điều, cậu ấy nói sẽ đợi tớ. Xem ra mấy người bạn cũ chúng ta sắp mỗi người một phương trời rồi. Tớ thấy hay là trưa nay chúng ta tụ tập một bữa đi, coi như tiễn lão Quách và Sử Tiến Tiến luôn. Hai người có chút do dự. Trương Hồng Thành biết họ đang lo lắng về vấn đề chi phí. Tớ thấy đừng ăn ở căng tin nhà máy mình nữa. Đông người quá khó nói chuyện. Cứ đến tiệm cơm quốc doanh ở phía đông huyện đi. Bữa này tớ mời. Tớ thấy các cậu ở lại giữ căn cứ. Chủ sĩ bữa này chắc chắn phải là tớ rồi. Vậy cứ 11h30 trưa này nhé. Tớ sẽ đi gọi món trước. Như Yến và Trần Bộ Lôi cùng Trương Hồng Thành cuối cùng đã chốt xong. Tổng cộng có 9 người được mời. Xà Mỹ Hoa sẽ do Trương Hồng Thành liên lạc. Những người còn lại giao cho hai bạn nữ đi thông báo. Cha của xà Mỹ Hoa làm việc ở xưởng đến huyện. Trương Hồng Thành tản bộ đến bệnh viện công nhân để mượn điện thoại, gọi điện đến xưởng đến huyện. Trương Hồng Thành cố ý nhờ người nhắn lại một lời về việc hôm nay anh hẹn con gái xà Triều Quý đến tiệm cơm quốc doanh. Anh phải khiến chuyện này lan truyền trong vòng tròn của nhà họ Xà từ sớm. Quả nhiên không ngoài dữ liệu của Trương Hồng Thành.
Khi Xà Chiều Quý biết chuyện, những đồng nghiệp xung quanh ông ta cũng đều đã biết. Mọi người thi nhau cười nói bảo Xà Chiều Quý chuẩn bị mời rượu đi. Xà Chiều Quý lập tức xin nghỉ nửa tiếng để vội vàng chạy về nhà. Có lẽ bức thư hôm qua của con gái đã có kết quả rồi. 11 giờ rưỡi, chính là ở nhà hàng quốc doanh cách nhà chúng ta không xa đó sao? Cha, xem ra chuyện đó có manh mối rồi. Mỹ Hoa, hôm nay còn nhất định phải để Trương Hồng Thành chốt xong chuyện đó đi. Thời hạn cuối cùng khu phố đưa ra cho em trai con sắp đến rồi. Con biết rồi, với cái đầu óc của anh ta, hôm nay con chắc chắn sẽ khiến anh ta nhường cái suất đó cho nhà chúng ta. Mỹ Hoa, con cũng phải chú ý chừng mực. Đừng để tên họ Trương đó thực sự chiếm được hời. Bên phía hải quân nếu có ghen tuông thì con phải dỗ dành cho tốt đấy. Con cũng phải chú ý chừng mực. Đừng để tên họ Trương đó thực sự chiếm được hời. Bên phía hải quân nếu có ghen tuông thì con phải dỗ dành cho tốt đấy. Đến mẹ, mẹ cứ yên tâm, hải quân biết rõ kế hoạch của con, anh ấy sẽ dốc sức phối hợp thôi. Trương Hồng Thành ra khỏi khu xưởng, tò mò đi dạo quanh huyện lỵ một hồi lâu. Cuối cùng suýt chút nữa thì đến muộn. Lúc đến nơi đã là 11 giờ 26 phút. Mấy người bạn học cấp 3 đều đã đến trước. Trương Hồng Thành liên tục xin lỗi. Xà Mỹ Hoa nhà anh đâu rồi? Chắc lát nữa cô ấy mới tới. Với cái thủ đoạn dắt mũi nguyên chủ của cô bạn gái này, có lần nào mà không cố ý đến muộn 15, 20 phút chứ? Anh đã cố ý không nói cho nhà họ Xà biết. Hôm nay còn mời cả bạn học cùng lớp. Quả nhiên thái độ của vài bạn nữ và bạn nam đều đã có chút thay đổi. Đặc biệt là Trần Bộ Lôi, là người mời khách mà còn đến muộn. Xà Mỹ Hoa cũng thật là biết cách làm mình làm mẩy. Trương Hồng Thành đi tới cửa sổ, gọi 3 món mặn, 3 món chay và 1 món canh. Thấy Trương Hồng Thành gọi nhiều món như vậy, mấy người bạn cũ đều có vẻ hơi thấp thỏm không yên. Bây giờ còn nửa tiếng nữa mới chính thức tan làm. Trong nhà hàng quốc doanh lúc này chỉ có đúng bàn của bọn họ. Đầu bếp hiếm khi không lề mề. Chẳng mấy chốc món ăn đã được bưng ra. Mọi người đừng khách sáo với tôi nhé. Hôm nay không được thịnh soạn cho lắm. Chủ yếu là tôi muốn nhân cơ hội này nhờ mấy người bạn cũ làm chứng giúp tôi một việc. Hôm qua Mỹ Hoa có viết cho tôi một bức thư, nói là không muốn làm lỡ dở tôi, muốn chia tay với tôi. Hasi, hoàn cảnh nhà cô ấy cũng thật khó xử. Cô ấy không đành lòng để em trai mình đi xuống nông thôn một mình, nên đã quyết định từ bỏ, để tôi đi cùng với em trai cô ấy. Mê mơn, Trương Hồng Thành nói hay thật đấy. Chị gái chính là Xà Mỹ Hoa mà chúng ta quen biết. Tôi đã suy nghĩ suốt một đêm, tôi quyết định từ bỏ cơ hội vào nhà máy. Tôi muốn cùng cô ấy đi tới bản nạp. Vậy còn cái suất đó của anh thì sao? Chẳng phải anh còn có một đứa em gái cùng cha khác mẹ sao? Tôi sẽ nhường suất này cho em trai của Mỹ Hoa. Chuyện chịu khổ cứ để tôi và chị cậu ấy gánh vác là được. Trương Hồng Thành, anh đừng nói bừa. Đúng vậy, có phải anh hồ đồ rồi không? Cho dù anh thực sự muốn đi cùng cô ấy, nhưng anh vẫn còn em gái mà. Như Yến đột nhiên giật lấy bức thư chia tay trên bàn. Mặc dù tính khí của Trương Hồng Thành có hơi nhu nhược, nhưng cũng không đến mức lù lẫn tới mức này chứ. Xà Mỹ Hoa cô ta thật là vô liêm sỉ. Cô ta dám ám chỉ Trương Hồng Thành nhường suất đó cho em trai mình, nếu không thì sẽ chia tay. Như Yến đưa bức thư đó cho mình. Mỹ Hoa không phải hạng người như bạn nghĩ đâu. Trần Bội Lôi giật lấy bức thư rồi cũng lướt qua một lượt. Trương Hồng Thành, anh đúng là đồ đại ngốc. Tôi đã quyết định nhường suất đó cho em trai cô ấy rồi. Mọi người đừng ai khuyên tôi nữa, bởi vì tôi yêu cô ấy. Hồng Thành, hôm nay anh mời nhiều bạn cũ thế này, sao không nói trước với em một tiếng? Phải, đều tại anh, là anh quên không báo cho em biết. Chưa đợi Xà Mỹ Hoa kịp ngồi xuống, Trần Bội Lôi vốn đã không kìm lòng được, đột ngột đứng phát dậy. Trương Hồng Thành dự đoán không sai một chút nào. Vào những năm tháng này, ở thời này, cảm xúc yêu ghét của con người đối với một sự việc không phức tạp như đời sau. Đồng chí Xà Mỹ Hoa, cô và đồng chí Trương Hồng Thành yêu đương. Đúng ra là bọn tôi không quản được, nhưng cô lại đòi đồng chí Trương Hồng Thành nhường suất công tác mà người cha liệt sĩ để lại cho em trai của cô. Như vậy thì quá đáng quá rồi. Đồng chí Trần Bội Lôi, cô đừng có mà ngậm máu phun người. Mặc dù cô ta đúng là đã làm vậy, nhưng có chắc cô ta cũng không thừa nhận chuyện này. Sử Tiến Tiến cũng đã đọc xong bức thư đó. Cô nói Trần Bội Lôi ngậm máu phun người, hay là do chính cô viết giấy trắng mực đen, khiến người ta hiểu lầm. Sử Tiến Tiến, mau trả lại thư cho tôi. Sao các người lại có thể cướp thư của tôi chứ? Lòng Xà Mỹ Hoa lúc này cũng rối thành một nồi. Cô ta hận không thể một đào rớt chớt cái đồ vô dụng Trương Hồng Thành này. Phải biết là ở thời đại này, loại chuyện xấu hổ này đủ để khiến bất kỳ ai thân bại danh liệt. Xà Mỹ Hoa vốn dĩ trong lòng đã có tật, đâu còn mặt mũi nào mà ở lại đây nữa, liền vùng chạy ra ngoài. Trương Hồng Thành, chúng ta kết thúc rồi. Trương Hồng Thành vội vàng đứng dậy đuổi theo. Quách Đào thấy chướng mắt nên tiện tay kéo anh lại một cái. Cậu ta thật sự chỉ là tiện tay thôi, chẳng dùng lực bao nhiêu cả. Sức mạnh của mình từ bao giờ lại lớn như vậy nhỉ? Mấy người bạn học đang chân thành an ủi Trương Hồng Thành. Trương Hồng Thành tuy vẻ mặt đầy đau thương, nhưng trong lòng lại vui như mở hội.
Dần dần, cả bàn bạn cũ đều đã say khướt. Đồng thanh hát vang bài Tôi yêu Thiên An môn Bắc Kinh. Đồng chí Sử Tiến Tiến, anh thật sự sẽ đợi em chứ? Đồng chí Trần Bộ Lôi, anh hứa là anh nhất định sẽ đợi em đến thiên trường địa cửu. Trần Bộ Lôi lại tha thiết nhìn sang Mã Hồng Anh. Bộ Lôi, cậu yên tâm đi, là chị em tốt, mình hứa sẽ giúp cậu trông chừng cậu ấy. Tôi thề, đời này Sử Tiến Tiến tôi mà không cưới Trần Bộ Lôi, thì thế không làm người nữa. Trần Bộ Lôi ngẩn ngơ nhìn Sử Tiến Tiến hồi lâu. Bỗng nhiên cô ấy khóc một tiếng, bịt mặt lảo đảo chạy đi mất. Như Yến vội vàng đuổi theo. Người uống say mà im lặng nhất lại là Quách Đào. Cậu ta ngơ ngẩn nhìn theo bóng lưng Như Yến chạy đi. Không biết vì sao mà thẫn thờ nhìn hồi lâu. Trương Hồng Thành được hai người bạn học dìu về. Họ sợ Trương Hồng Thành lúc say rượu sẽ nghĩ quẩn. Nửa đường đi ngang qua bưu điện, Trương Hồng Thành la hét đòi viết thư cho Xà Mỹ Hoa. Vừa khóc vừa la đòi mua một đống tem đỏ. Mấy bạn nữ về trước một bước đã đem chuyện Trương Hồng Thành, thất tình và nội dung bức thư của Xà Mỹ Hoa lan truyền khắp nơi. Về chuyện Trương Hồng Thành và Xà Mỹ Hoa, những lời bàn tán kẻ ngốc người độc nhanh chóng xôn xao dư luận. Bùi Thục Tĩnh nhận được tin, vội vã xin nghỉ ở bệnh viện nhà máy để về chăm sóc con trai. Ngược lại Trương Ngọc Mẫn sau khi về nhà, bực mình mắng Trương Hồng Thành đang say khướt một trận. Ha ha ha. Hải Quân, tớ phải làm sao đây? Lưu Hải Quân là hàng xóm kiêm bạn của Trương Hồng Thành. Cậu ta quen biết Xà Mỹ Hoa thông qua Trương Hồng Thành. Họ vốn tưởng rằng, với tính cách sĩ diện hão của Trương Hồng Thành, thì có chết cũng sẽ không đem bức thư đó ra cho người khác xem. Vậy mà cái gã sắp xuống nông thôn này, sao lại hành động khác thường thế nhỉ? Lưu Hải Quân có chút bừng tỉnh, bởi vì với danh tiếng hiện tại của Xà Mỹ Hoa, bố mẹ cậu ta tuyệt đối sẽ không đồng ý cho cậu ta cưới cô ta, trừ khi cả nhà cậu ta muốn bị toàn bộ người của nhà máy cơ khí hắt hủi. Mày vừa vớ được cả một căn nhà đấy. Ha ha ha, đại ca tại thượng, xin nhận của đệ một lại. Trong phong bì cũ còn có một bức thư Trương Hồng Thành viết. Trương Hồng Thành kể lại những chuyện xảy ra hôm nay cho Hồ Bành Tử nghe. Trời à, người anh em này còn đang nỗ lực thoát ế, mà hắn vừa xuyên qua ngày thứ hai đã đá một em gái rồi. Nhưng nửa tiếng sau, nhìn kết quả tìm kiếm trên máy tính, Hồ Bành Tử sắc mặt trở nên vô cùng đặc sắc. Trương Hồng Thành sờ thấy chiếc phong bì cũ lại xuất hiện dưới gối. Trong phong bì là vài tờ phiếu. Mở bức thư do Bành Tử viết. Quần áo ở phía trên. Bành Tử tới đây nhắc khéo một chút. Xin mạn phép hỏi lân bi trên đầu cậu có đẹp không? Trên mạng có một cuốn tiểu thuyết thời đại miêu tả về một nữ chính có xuất thân không tốt, kể về câu chuyện trọng sinh từ năm 1988 quay lại năm 1972. Một cuốn truyện trọng sinh nữ cường không có cặp đôi. Trong truyện, nữ chính có một người bạn thân là nữ. Vì cứu nữ chính mà qua đời, nữ chính mang theo di nguyện của người bạn tìm đến quê hương của người bạn đó. Trên hành trình đó, cuối cùng cũng đã báo được thù cho người bạn. Cặp nam nữ phải nhận báo ứng vì nữ chính can thiệp. Trùng hợp thay, một người tên là Xà Mỹ Hoa, một người tên là Lưu Hải Quân. Đúng vậy, bạn của nữ chính tên là Trương Ngọc Mẫn. Người anh trai ngốc nghếch bị cặp nam nữ này hại chết, tên là Trương Hồng Thành. Trương Hồng Thành ngẩn người ra suốt nửa tiếng đồng hồ. Hóa ra mình lại xuyên không vào một cuốn chuyện nữ cường. Nếu như không có sự xuyên không của mình, việc tự sát của Nguyên Thần chắc là sẽ không thành công. Nhưng cuối cùng, Nguyên Thần vẫn sẽ não tàn mà đem cơ hội việc làm trao cho em trai của Xà Mỹ Hoa, cho dù bản thân và em gái đều phải đi xuống nông thôn.